le vent, la mer, le soleil et la pluie. C'était comme en hiver. La nuit, les foires, le feu, c'est l'éclat de ses yeux quand elle est en colère. Ma vie souvent qu'elle a trop oublié, c'est elle qui dans mon cœur. Et c'est le vent, la mer qui me l'ont redonné en rêve cette nuit. Alors, je suis là, kính chào quý vị trong chương trình Một Thời Âm Nhạc. Chương trình Một Thời Âm Nhạc là để anh em chúng tôi, những nhạc sĩ, những nghệ sĩ, những ca sĩ trở về lại một thời gian tuyệt vời, thập niên 70. Kính thưa quý vị, bài tới, nhạc phẩm tiếp là một nhạc phẩm mà chú Hồ cũng rất thích khi mình còn nhỏ. Hồi nhỏ cái thời đó cứ ca hoài. Đô na đô na đô na đô na đô gì bài đó bài gì? Đô này dễ quá rồi, nhưng mà tiếng Việt của mình là bài gì? Tiếc thương, đúng vậy. Kính thưa quý vị, sau đây là nhạc phẩm Tiếc Thương. Ánh đèn vàng hiu hắt, khói trầm cay đôi mắt. Em nằm đó sao thôi cười thôi nói, dáng buồn còn vương nén, mắt huyền giờ đã khép. Em nằm đó như đang mơ mộng gì. Đau lòng thay phút giây xa. Sau đây chú Hồ xin giới thiệu một bài nhạc Pháp khác nữa. Đây là bài nhạc Khmer Thoa. Ngày đó cứ ngỡ với nhau ta muôn đời chung bước về. Tình mới đã quá đắm say, hoang ta nghe những nghe chuyện. Người hỡi có nhớ tới em với những đêm xưa ta say ân. Người mãi vẫn sống giữa em, trong tim này anh vẫn đầy. Nụ hôn đam mê ngất ngây, vẫn mãi dâng những hương thầm. Người hỡi có biết khúc ca đã in cho anh ấm áp đôi lòng. Kính thưa quý vị, người bạn già của chú Hồ, Vũ Tấn Đức. Hôm nay Vũ Tấn Đức sẽ ca được nhạc phẩm mà hồi nhỏ cũng thích lắm. Hồi nhỏ hồi thích nhạc Pháp mà lời Việt, đó là bài Níu Vắng Nàng. Tôn Đức xin kính chào quý vị. Không gian mù tối, em như vì sao trên bầu trời. Sao giờ je ne peux plus, je l'aime et pour toujours, très heureux. Je suis si bien. Aline là một tác phẩm mà sau này lớn lên mà Hồ mới biết là của Christopher, người Pháp. Hồi nhỏ Hồ cứ ca bài đó mà Hồ vừa đờn mà vừa hát. Nhưng mà hát không được hay cho nên ông bà ngoại với lại ông già bà già, cả dòng họ nói con đường con đàn thì được chứ con đừng nên hát. Thank you.
Lá Là của Tom John. Và ngày hôm nay sẽ do nam ca sĩ Don Phi. I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I walked and went out of my mind.